Ôi trời ơi, những cảnh cây này các bạn, thẳng đứng luôn. Và khu vực này vô cùng ẩm ướt, khi là vô cùng nhiều những con vắt. Con vắt cắn, chỉ cần mọi người xem vào đây thì mọi người đã biết rồi. Thấy rất rõ cái rừng thảo quả. San cho mọi người xem một chút ở chỗ này nhé các bạn. Ở ngay cái bên dưới này này. Ui, đây xuống khá là chật. Đây này. Chỗ này khá là vòng vèo đây. Vòng lên trên rồi lại vòng xuống. Mến ạ, khi mà nhắc đến biên giới phía Bắc nước ta thì gắn liền với rất nhiều những cái dòng lịch sử. Trong đó năm 1979, cuộc chiến tranh chống quân xâm lược bành trướng, thì chắc hẳn những người dân Việt Nam chúng ta ai cũng còn nhớ và không ai không có thể là quên được cái sự kiện đã diễn ra ở khu vực biên giới phía Bắc nước ta. Và hiện nay thì ở biên giới phía Bắc nước ta vẫn còn tồn tại rất nhiều những cái nơi vô cùng rập rạp, đường xá đi lại vô cùng khó khăn, đặc biệt là khí hậu rất là khắc nghiệt. Cái điều đó thì ngày hôm nay cá nhân bản thân San đang có mặt ở biên giới, đưa tất cả mọi người đi tới một cái nơi mà chắc hẳn thì rất là ít các bạn đã được xem và rất là ít các bạn đã được chứng kiến. Ở nơi này thì thực sự mà chia sẻ với các bạn vào đặc biệt là cái mùa đông giá rét, thì khí hậu ở trên này vô cùng là lạnh giá. Đồng nghĩa với cái điều đó thì chiến sĩ biên phòng ngày đêm phải gồng mình chống chọi với thời tiết và để ngày đêm canh giữ biên cương Tổ quốc để có thể là một cách gọi là tốt nhất để cũng như là cái điều mà bảo vệ từng tấc đất của chúng ta. Thì ngày hôm nay thì các bạn ạ, chúng ta đang có mặt ở đây, chúng ta sẽ cuộc hành trình đi tiếp xem là những cái nơi mà rừng rậm rạp cũng như là giáp với danh với biên giới sẽ có cái gì và chia sẻ những cái điều mới nhất ở tại khu vực biên giới cho các bạn. Đây các bạn đang xem những con đường hiện tại bây giờ đây này. Các bạn đang thấy những con đường mòn mòn á, chỉ có là trâu bò đi lại. Thì mời các bạn chúng ta sẽ cùng tiến sâu hơn những cái rừng già nhé các bạn. Thực ra ở trên này thì do là khá là cao nên là cây cối các thứ thì từ trước đến nay không có ai chặn đâu. Nhưng mà những cái cành cây mà các bạn đang thấy ở trên này á, những cành cây này nó nhỏ và không có cao đâu các bạn ạ. Nó không có to như những cái nơi mà có chất dinh dưỡng đầy đủ. Tất cả mọi người cùng xem ở bên trên này này. Những cái cành cây này thì mọc rêu vô cùng nhiều. Đây là chứng tỏ một cái điều á, khí hậu vô cùng khắc nghiệt. Ở đây thì anh em chúng tôi đang tiến vào rừng luôn để có thể là khảo sát một cách gọi là tỉ mỉ nhất từng chút một để chúng ta thấy được, chứng kiến được ở khu vực biên giới hiện tại bây giờ như thế nào. Bên dưới này có cây tre này. Rồi chúng ta tiến theo ở dưới này đi nhé các bạn nhé. Các bạn thân mến ạ, thì bây giờ chỉ có là anh em ổi những cái con đường này này, đường đi lại đến ở dưới này hình như là có thảo quả, có một cái vườn thảo quả thì phải các bạn. Đây, vườn thảo quả dưới này khá là tốt đây. Chắc cái này người ta đi phát thảo quả rồi chứ. Đây này, vừa rồi vừa phát. Ôi dồi ôi các bạn ơi, mọi người xem là những cái địa hình mà trồng được thảo quả ăn á, nó phải như này này. Những cái cành cây, mọi người thấy không? Những cái cây này mọc rêu vô cùng nhiều. Và lấy những cây thảo quả khá là tốt. Thảo quả này rất là tốt mọi người. Giờ thì anh em theo cái con đường này đi nhé mọi người. Đây là cái rừng thảo quả này, xanh tốt chưa? Đây có một cái suối nhỏ. Ui, đầm lầy đấy. Ui. Đây này các bạn. Cái xung quanh này mọi người đang thấy là một cái rừng thảo quả. Đây này các bạn. Rất là ít các bạn cũng biết là thảo quả, nhưng mà rừng thảo quả của nó như thế nào thì chỉ cần mọi người xem ở đây thì mọi người đã biết rồi. Thấy rất là rõ là cái rừng thảo quả. Ôi trời ơi,
Những cảnh cơi này các bạn, thẳng đứng luôn. Và khu vực này vô cùng ẩm ướt, có khi là vô cùng nhiều những con vắt. Con vắt cắn người thì khỏi phải nói rồi. Nên là mai mà em đi ủng, nếu mà đi rừng như này mà anh em không có đi ủng thì thực sự một cái rất là nguy hiểm. Con rán rết các thứ nữa các bạn ạ. Ủa, những cái này là ẩm ướt thật. Gần như là chắc không bao giờ có lúc nào khô. Các bạn thân mến ạ, thì anh em cứ vào trong này thì gần như là lạc mất phương hướng và không biết đi bên nào. Và chắc có lẽ là anh em phải thực sự cứ đi tiếp, đi đến khi nào thấy hàng rào của Trung Quốc thì mới có đường để mà ra thôi các bạn. Đi thì càng ngày càng rập rạp. Chắc là mình phải tiến lên những cái vườn tre này này. Cái tre này xem nào, đi đến đâu. Ôi dồi, quá là rập rạp rồi. Hình như kiểu là chưa từng ai đến đây ấy nhỉ. Rất ít người đến đây ấy nhỉ. Ôi dồi, quá là vất vả. Ở trong những cái rừng như thế này đi có nhiều khi mình còn mất phương hướng nữa. Ôi ôi, những cây tre này sắp không đi được rồi. Ôi. Ôi. Một cái trải nghiệm dành cho các bạn cũng cảm giác khá là thú vị. Và đã thấy được cái cột mốc, đâu không phải cột mốc mà đã thấy được hàng rào sắt của Trung Quốc đang chắn ở đằng trước này, đang ngang qua ở đây. Ôi, thực sự mà săn không biết nơi nào là ở chỗ này là ở chỗ nào nữa các bạn. Ở dưới này năm xưa phân biệt ranh giới ở chỗ này thì thực sự mà đi theo ở kia sườn núi các bạn. Chúng ta xem xuống dưới này xem một chút xem nào, xem cái chỗ này như thế nào nhé các bạn. Xe máy của bên Trung Quốc à? Anh em xuống đi, theo ven theo những cái này này, anh em xuống theo ở bên này đi, xuống xa xa một chút cái hàng rào này. Ở khu vực này thì thực sự mà lý do cấm thì các bạn cũng rất dễ hiểu thôi. Một cái điều khi mà chúng ta bước chân mà đi theo những cái cánh rừng này này, thực sự không chú ý một chút là có thể là chúng ta đã bước chân sang bên Trung Quốc rồi. Không có phân biệt ranh giới theo ở bên gọi là suối hay là như thế nào cả. Chỉ là theo những cái ngày xưa nếu mà không có cái hàng rào này, các bạn sẽ thấy được là một cái vị trí nó vô cùng là dễ để mà sang bên kia, khó để nhận biết. Thì San có để ý là cái con đường mà các bạn đang thấy này, ở bên dưới này là những con đường mòn này, ngay bên cạnh bằng hàng rào này là chắc là biên phòng của bên Việt Nam mình. Ngày trước Trung Quốc làm thì biên phòng đã tuần tra theo cái con đường này. Thực sự khá là vất vả. Các bạn biết là từ những cái đường cái và đường đi được xe máy về đây gần mấy km đó các bạn ạ, đi bộ gần mấy km, nên là cái điều này nó cực kỳ là vất vả luôn. Chỗ mà San đang đứng này, ngay bên cạnh là hàng rào Trung Quốc ở đây. Thì ở cái chỗ mà các bạn đang thấy có một cái đường mòn này xuống cái khu vực này thì vô cùng là ác. Nhìn thấy
những cái đường biên giới của Trung Quốc ở bên kia. Thực sự mà khi mà chúng ta trải nghiệm, cá nhân bản thân San cảm giác một cái điều á, ngày đêm mà canh giữ biên ở một trong những cái nơi mà khí hậu vô cùng khắc nghiệt như này thì quá là vất vả, khó khăn các bạn ạ. Ở bên Trung Quốc phát ra cái tiếng gì nhỉ? San có để ý một chút là bên Trung Quốc này vẫn hình như có người ở bên này thì phải các bạn ạ. Ôi dồi ôi, những cái con đường mà các bạn đang chứng kiến này toàn xuống dốc thôi, quá là khủng khiếp. Rừng rậm rạp nhiều ở biên giới nước ta. Hiện tại những cái nơi này thực sự quá là hoang sơ. Tuy nhiên thì những cái cảnh vật mà chắc hẳn là chúng ta cũng ao ước là ở đâu cũng không có nơi nào có được. Thực sự bởi vì là hoang sơ như này thì kèm với những cái thiên nhiên vô cùng đẹp và không khí ở đây thì vô cùng mát mẻ các bạn ạ. Mặc dù là ngày hôm nay thì trời khá là nóng, nhưng mà không khí ở nơi đây thì vô cùng là dễ chịu. Bây giờ thì anh em xuống đến cái chỗ này, thấy là gần như là cái đường này á, chiến sĩ biên phòng bên mình đi vô cùng nhiều. Một cái đặc biệt ở đây là có một cái cột mốc chính giữa, đã Trung Quốc đã làm hàng rào đúng ở giữa luôn. Một cái điều á, San nghĩ đáng lẽ thì họ phải để chừa một chút, bên mình chừa một chút để làm gọi như ở giữa, để mà làm cái giống như chúng ta thấy là cái nương á, của chúng ta cũng phải có một cái chỗ để mà chúng ta làm chỗ để nhận biết. Đây là mọi người này, mọi người cùng xem ở cái khu vực này Trung Quốc họ làm cái hàng rào này khá là chính ở giữa các bạn. Ở trong cái cột mốc á, có kẻ một cái vạch ở chính giữa, là họ phải làm ngay chính giữa. Ở bên kia là cột mốc của bên họ, bên này là cột mốc của bên mình. Cái cột mốc này thì chắc có lẽ là xây khá là lâu rồi. Cũng đồng nghĩa với điều đó thì thế này các bạn thấy là khá là vòng vèo nữa các bạn. Ngay ở bên trên này, nếu mà có đất liền á, khẳng định với các bạn là giả sử như cái đất liền này họ sẽ làm hết hoàn toàn là đất của họ, không chừa một chút đất nào đâu. Còn ngoài ra như cái theo con suối chẳng hạn, những cái địa hình quá là hiểm trở thì họ mới có thể chừa một chút thôi. Như những chỗ này các bạn này, những chỗ này chắc chắn là họ không có chừa một từng ly từng tí và gọi là từng chút bột là họ làm hết. Như thế này thì giả sử như họ làm mà mình không có chú ý mà giám sát thì chắc chắn một cái điều á, rất dễ để sang đất của mình. Nhưng mà một điều mà San cũng cảm thấy là rất là khâm phục, và với những cái khí hậu, những cái địa hình vô cùng hiểm trở mà các chiến sĩ biên phòng của bên mình vẫn ngày đêm giám sát họ khi mà họ làm hoàn thành tất cả những cái hàng rào này. Cái điều đó là vô cùng là đặc biệt. Cũng như chúng ta thấy được những cái địa hình này, thấy được những cái khó khăn của chiến sĩ biên phòng ở Việt Nam mình, cũng như những cái nơi biên cương tổ quốc, đúng không các bạn? San cho mọi người xem một chút ở chỗ này nhé các bạn. Ở ngay cái biên giới này. Ui, đây xuống khá là chân. Đây này, chỗ này khá là vòng vèo đây, vòng lên trên rồi lại vòng xuống. Bắt đầu là những cái hàng rào của họ tiến theo con suối, rồi đến ở dưới cái đoạn dưới kia là họ lên ở bên trên bờ. Còn khu vực này, cái cột mốc này thì cột mốc chính giữa và rất là đặc biệt, và xây ngay ở ngay cái chỗ mà hai cái con suối giao nhau á. Các bạn thấy bên này có một con suối này, suối chảy rất là qua đây. Ở bên kia cũng có một cái con suối nữa, một con suối mà chảy từ bên Trung Quốc sang ở bên này, rồi sang suối biên giới luôn các bạn ạ. Bên Trung Quốc này, bên này đã trồng hết những cái cây thông, các bạn thấy không? Các bạn ạ, San có để ý là bên dưới này Việt Nam mình có rào một cái chỗ, chắc là rào tre thì các bạn. Thực sự mà rất là nhiều các bạn nói là
trồng tre để mà canh giữ biên giới hoặc là chống sói mòn nở đất ấy. Thì khu vực này vô cùng nhiều tre. Ngay bên cạnh này San có để ý là đất của Trung Quốc không có tre, rất là đặc biệt các bạn nhé. Chỗ này là các bạn thấy là bên Việt Nam mình vô cùng nhiều tre, nhưng mà ở bên của họ không có đâu. Ở bên của họ không có tre. Thực sự mà thấy là vẫn có nhưng mà ít. Thế là đất của mình vẫn là một cái đẹp hơn, xanh tươi hơn rất là nhiều, mặc dù là hoang sơ và nhiều những cái khó khăn vất vả. Ở đây là cái gì đây? Đây có một cái gì đây các bạn? Cái can hay sao? Can đựng nước ngày trước đấy. Cái cây này cái cây này rất là đặc biệt này. Cây này ngay ở cái chỗ này có một cái lố xanh xanh này các bạn này, khá là đặc biệt đó mọi người, để có thể là vừa ngay ở khu vực biên giới luôn các bạn. Vị trí một trong những cái địa điểm mà vô cùng nhiều tre và rất là tự hào người dân Việt Nam mình, cũng như là một cái điều đó là khâm phục những cái tinh thần và khâm phục những cái lòng dũng cảm, đặc biệt là các chiến sĩ biên phòng phải ngày đêm và gồng mình để chống chọi với là khí hậu ở trên này khá là khắc nghiệt, đặc biệt là những cái rừng mưa nhiệt đới vô cùng ẩm ướt. Bên cạnh đó thì ở trên này thì đường xá đi lại thì vô cùng là khó khăn, hầu hết là đi bộ. Mà là chúng ta ngày hôm nay bản thân San mong muốn đưa các bạn đến những cái địa điểm, những cái khu vực biên giới để mà chúng ta thấy được những cái cảnh vật ở đây và thấy được những cái điều mà cho mọi người sẽ yên tâm hơn về cái khu vực biên giới hiện tại bây giờ tình hình như thế nào và ổn định hay không. Và chúng ta sẽ cũng cùng nhau để cảm nhận những cái khó khăn, những cái vất vả ngày đêm mà chiến sĩ biên phòng ở khu vực biên giới, nơi biên cương tổ quốc của chúng ta phải trải qua, phải chiến đấu. Không phải là chiến đấu với lại dạng ngoài, mà là phải chiến đấu với lại khí hậu, chiến đấu với lại gọi là rất nhiều thứ về tình cảm gia đình các thứ, xa gia đình rồi sống ngay ở giữa rừng để mà ngày đêm để canh giữ biên. Thì ở đây thì những cái con đường mà các bạn đang thấy chỉ có là các chiến sĩ biên phòng đi lại thôi. Ở tất cả những khu vực này là hầu như là người dân không có đi lại ở trên này, bởi vì là ở trên này là người dân đi lại vô cùng là xa xôi cách biệt với này bên ngoài luôn các bạn ạ. Nên là chính là những cái lý do mà San mong muốn là phải đưa các bạn đi tới trực tiếp để chúng ta cùng trải nghiệm, chúng ta mới có thể là hiểu được những cái cảm giác mà các chiến sĩ biên phòng đã từng trải qua. Mà không chỉ là chúng ta chỉ là ở ngoài để chúng ta nói khó khăn thôi, nhưng mà chúng ta chưa trải nghiệm thì San nghĩ là chắc hẳn là chúng ta cũng không biết được những cảm giác đó. Ở hiện tại bây giờ thì Trung Quốc đã gần như là hoàn thành tất cả những cái hàng rào ở khu vực biên giới thuộc về tỉnh Lai Châu, nên là mọi cái tình hình thì gần như là ổn định rồi. Nên là các quý vị khán thính giả cùng có thể là chúng ta chỉ là dọc theo biên giới để sao sát những cái hành động, sao sát bên họ xem là họ có những cái vấn đề nào đó mà không đúng hay không. Mà nếu không đúng thì chắc chắn là cái điều mà chúng ta phải báo ngay cho chiến sĩ biên phòng ngay gần nhất. Và cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chúc các bạn luôn luôn nhiều sức khỏe, bình an trong cuộc sống. Chào tạm biệt các bạn trong video này.